Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Vậy là chúng ta đã bước sang năm mới 2023, một trang mới cho hành trình của mỗi chúng ta và hy vọng là những mục tiêu của các bạn sẽ thành công trong tương lai. Trong những nội dung đầu năm này, mình muốn xử lý vài tựa game mà mình vẫn chưa kịp giải thích trong năm 2022. Tựa game đầu tiên và cũng là tựa game mình sẽ phân tích trong video này, đó chính là Oblivious Casa, tên tiếng Việt là Ngôi Nhà Bị Lãng Quên. Và đây cũng là một tựa game mà rất nhiều bạn đã yêu cầu mình phân tích. Nếu các bạn còn nhớ thì vào năm 2020, mình đã từng làm một video phân tích tựa game tên là Five Nights at Treasure Island, một tựa game được cho là fan game đầu tiên của Five Nights at Freddy. Và tựa game Oblivious Casa mà mình sắp phân tích chính là phần tiếp theo của Five Nights at Treasure Island. Và Oblivious Casa chính là một phần chơi nằm trong Project Discovery Island mà ta từng được nhìn thấy trong phần 1. Nếu đây là lần đầu bạn nghe đến Five Nights at Treasure Island hoặc Project Discovery Island thì mình sẽ tóm tắt sơ về những điều đã xảy ra ở phần trước. Cụ thể thì Five Nights at Treasure Island là một trò chơi được tạo bởi nhóm phát triển Radiant. Gameplay được lấy cảm hứng dựa trên series game kinh dị Five Nights at Freddy, còn cốt truyện thì được dựa trên Creepypasta Abandoned by Disney của tác giả Slambit. Câu chuyện trong Five Nights at Treasure Island lấy bối cảnh trong những năm 2000, kể về nhân vật chính là Jack Smith, thực tập sinh của Hiệp hội Nghiên cứu Siêu nhiên, cùng hai người đồng nghiệp là Red và Lisa. Jack được cử đến hòn đảo Discovery Island, một hòn đảo từng là khu vui chơi thuộc quản lý của Disney, nhưng đến nay nó đã bị bỏ hoang. Jack sau nhiều đêm ngủ lại tại khu vui chơi đã nhận ra rằng những bộ đồ hóa trang các nhân vật Disney xuất hiện những hoạt động bất thường, rằng chúng thường hay di chuyển vào ban đêm và tạo ra nhiều âm thanh kỳ quái. Không chỉ vậy, Jack còn liên lạc được với Henry, một thành viên khác của nhóm nghiên cứu. Henry đã cung cấp cho Jack mật mã để tiến vào bên trong một căn hầm bảo mật. Và tại đó, Jack chạm mặt với một bóng đèn mang hình dáng của chuột Mickey. Và như thế, trò chơi kết thúc. Đến các diễn biến trong Oblivious Casa, mở đầu bằng một đoạn ghi âm vào ngày 1 tháng 12 năm 2004. Đoạn ghi âm là về buổi trị liệu tâm lý của bác sĩ Jared Browley, với đối tượng trị liệu chính là Jack Smith, nhân vật chính trong trò chơi. Jack được xác nhận là nạn nhân trong vụ án mất tích tại Discovery Island vào năm 2003. Dần đến năm 2004, Jack được tìm thấy là đang lang thang trên đảo và có dấu hiệu bị ngoan tưởng. Jack hiện đang là tình nghi số 1 trong vụ mất tích của 3 thành viên khác thuộc nhóm nghiên cứu, gồm Red, Lisa và Henry. Đồng thời, bác sĩ muốn biết chuyện gì đã xảy ra với Jack tại căn nhà hoang. Trò chơi đưa ta đến khung cảnh ban đêm trong một ngôi nhà hoang. Ta trong vai Jack, ngồi trong ngôi nhà một mình và tìm cách ngăn chặn những bộ đồ hóa trang tiếp cận anh. Trong quá trình đó, Jack cũng giao tiếp với một người bí ẩn thông qua những bản ghi chú. Người bí ẩn này biết cách chống lại những bộ đồ hóa trang và hướng dẫn Jack suốt những đêm sinh tồn tại ngôi nhà này. Sau mỗi đêm hoàn thành, ta sẽ luôn được đưa đến một đường cống ngầm và phải tìm cách thoát khỏi sự truy lùng của Outlast, một sinh vật thân người đầu Mickey quái dị. Sau khi hoàn thành đêm thứ tư, trong lúc lang thang tại đường ống, ta sẽ có một đoạn cutscene, cảnh Outlast bị nhốt trong căn phòng nhỏ và hình ảnh một đám lửa bùng lên sau cánh cửa. Sau đó, một nhân vật Mickey màu đen xuất hiện, và đây cũng là nhân vật mà ta đã chạm mặt trong Five Nights at Treasure Island. Nhân vật này tự nhận rằng nó chính là thứ đã tạo ra sự sống cho những bộ đồ hóa trang, và chính nhóm nghiên cứu đã xâm phạm vào lãnh địa của nó, đồng thời khiến những bộ đồ hóa trang hoảng sợ, và vì thế chúng tấn công họ. Sau đoạn cutscene thì nhân vật Mickey màu đen này sẽ xuất hiện vào đêm thứ 5 cùng với những bộ đồ hóa trang để tìm cách tấn công Jack. Và khi hoàn thành đêm thứ 5, John Predit xuất hiện, và đây cũng là kết thúc của Oblivious Casa. Sau khi tìm hiểu diễn biến của trò chơi, ta biết rằng Oblivious Casa là phần tiếp theo của Five Nights at Treasure Island. Đồng thời diễn biến trong trò chơi chỉ là câu chuyện mà Jack kể lại sau khi anh ta thoát khỏi hòn đảo vào năm 2004. Nó cho ta manh mối rằng những sự kiện trong phần trước của Five Nights at Treasure Island đã xảy ra vào năm 2003. Trong đoạn ghi âm của bác sĩ có đề cập rằng Jack là tình nghi trong vụ mất tích của những thành viên thuộc nhóm nghiên cứu. Điều này cho ta một chi tiết khác với phần trước, vì trong phần trước ta biết Jack được cử đến hòn đảo một mình và liên lạc được với Henry, người đã bị mất tích trước đó. Nhưng đoạn ghi âm này lại nói rằng trong sự kiện năm 2003, cả nhóm nghiên cứu đều mất tích, và cho đến năm 2004, Jack mới được tìm thấy. Điều này cho ta hiểu rằng sau kết thúc của Five Nights at Treasure Island, Red và Lisa đã đến đón Jack nhưng họ không tìm thấy anh ta. Đồng thời hai người này cũng đã bị giết bởi những bộ đồ hóa trang biết đi. Trong Oblivious Casa, ta còn được giải thích về thực thể Mother,
Thực thể mà ta đã từng tìm thấy manh mối về nó trong phần trước. Thực thể Mother chính là nguồn gốc khiến cho những bộ đồ hóa trang có sự sống. Theo thông tin từ đoạn cutscene, thì thực thể Mother giống như một vị thần của sự lãng quên. Vị thần này có thể thổi hồn vào những thứ bị ruồng bỏ và khiến chúng có sự sống. Thực thể Mother được thể hiện dưới hình dáng của nhân vật Mickey màu đen. Ta cũng đã từng nhìn thấy Jack chạm mặt với nó ở căn hầm bí mật, nhưng chuyện gì đã thực sự xảy ra với Jack trong căn hầm đó? Để giải thích điều này, ta sẽ phải hoàn thành chế độ True Nightmare trong Custom Night. Ta sẽ được xem một đoạn cutscene về một người đàn ông đeo mặt nạ Mickey, và người này giải thích cho chúng ta tất cả, rằng anh ta chính là Henry, và anh ta đã bị các thành viên còn lại đẩy vào chỗ chết. Điều đó khiến Henry trở thành một linh hồn cô độc và liên tục bị giày vò bởi ác mộng. Henry biết rằng để có thể chấm dứt mọi thứ, anh ta cần tìm cách chống lại thực thể Mother và tay sai của bà ta. Và sau khi nhìn thấy Jack, Henry đã chủ động liên lạc và hướng dẫn Jack cách chống lại những bộ đồ hóa trang. Trong lần đầu Jack chống lại thực thể Mother, anh ta đã thất bại và mắc kẹt trong limbo. Henry tưởng chừng Jack đã chết nên đã tạo nên cơ thể riêng để tự mình chống lại Mother. Nhưng bằng một cách nào đó, Jack đã trở lại, và với cơ hội thứ hai, Jack đã chống lại được thực thể Mother và kết thúc những cơn ác mộng đang giày vò Henry. Từ những chi tiết này, ta hiểu rằng sau sự kiện Jack lần đầu chạm mặt với thực thể Mother tại căn hầm bí mật, thì căn hầm này thực chất chính là đường cống ngầm mà ta thấy Jack đang tìm cách thoát ra. Và trong quá trình này, Jack đã giết Outlast, đồng thời khiến thực thể Mother tức giận. Đó là lý do tại sao Outlast không bao giờ được nhìn thấy trong những đêm Jack sinh tồn ở căn nhà hoang. Tuy vậy, Jack đã thất bại trong lần đầu chạm mặt với thực thể Mother. Đó là lý do vì sao trong lần chơi đầu tiên ở Night 1, ta sẽ luôn bị tấn công bởi Mother và bị đưa vào một căn phòng kỳ lạ. Đây chính là Limbo, và đây cũng là nơi mà Jack đã mắc kẹt đến tận 1 năm sau. Và sau khi Jack rời khỏi Limbo và quay lại căn nhà hoang, cùng với sự giúp đỡ của Henry thông qua các ghi chú, Jack đã có thể chống lại thực thể Mother và kết thúc nỗi ám ảnh đang tồn tại ở Discovery Island. Tổng hợp lại thông tin và ghép chúng thành một câu chuyện tổng thể, chúng ta có Discovery Island, một hòn đảo bị bỏ hoang bởi Disney từ năm 1999. Và với sự ruồng bỏ đó, Mother, một thực thể bóng tối đã dần được sinh ra, và thực thể này đã khiến cho những món đồ vứt đi trở nên có sự sống. Đến năm 2003, nhiều tin đồn về những thứ kỳ lạ xuất hiện trên đảo và khơi dậy trí tò mò của một nhóm nghiên cứu gồm 3 người là Greg, Lisa và Henry. Họ cùng nhau đến tìm hiểu hòn đảo và chạm mặt với những trang phục hoạt hình biết di chuyển. Henry đã bị giết trong sự kiện đó, trong khi Greg và Lisa thoát được. Họ nhanh chóng tuyển Jack, một sinh viên đại học đang cần tiền. Greg và Lisa cho Jack nhiệm vụ một mình đến hòn đảo hoang để nghiên cứu, nhưng thực chất là họ muốn tìm hiểu tung tích của Henry. Jack sau nhiều ngày sống trên đảo đã liên lạc được với linh hồn của Henry, nhưng không may là Jack cũng đã rơi vào nhà tù của thực thể Mother và làm mồi cho quái vật Outlast. Jack sau đó đã thiêu cháy Outlast và đối đầu trực diện với thực thể Mother, nhưng anh đã thất bại và kết cục là rơi vào Limbo suốt 1 năm. Sau khi Jack mất tích, Greg và Lisa quay lại hòn đảo để tìm anh ta, nhưng họ cũng bị giết. 1 năm sau, năm 2004, Jack rời khỏi Limbo, và với sự giúp đỡ từ linh hồn của Henry, Jack đã đánh bại thực thể Mother. Sau đó, Jack được người dân tìm thấy trên đảo với tâm lý bất ổn. Anh ta được điều trị tâm lý bởi bác sĩ Jared Browley, và để phục vụ cho việc điều tra vụ mất tích của những thành viên khác trong nhóm nghiên cứu, Jack được yêu cầu kể lại những điều kinh hoàng mà anh đã trải qua tại hòn đảo hoang Discovery Island. Với việc thực thể Mother bị đánh bại, linh hồn của Henry cũng đã siêu thoát. Nhà phát triển đã xác nhận Oblivious Casa là phần chơi cuối cùng của Project Discovery Island, và đây cũng là kết thúc cho câu chuyện trong cả series Five Nights at Treasure Island, một câu chuyện về hòn đảo bị ruồng bỏ bởi Disney. Và đó là giả thuyết của Footage Game cho cốt truyện của Oblivious Casa, phần cuối của series Five Nights at Treasure Island. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi Footage Game. Mình là Chino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.